at Paying Kindness Temple. Tối là cái tối thứ nhì và tối cuối cùng của cái pháp hội tịnh độ 2 ngày ở chùa này. Has been how has it been? Quý vị thấy sao? I'm amazed to see how many you have hung in there. For example, there's some girls back there who never cultivate and they're still here. It just amazes me. Tôi thấy tôi rất là phục quý vị lắm. Tại vì có nhiều người tôi biết là trước giờ không thích tu, không thích tu hành gì lắm nhiều, mà mấy người này dám tới đây mà tới ở đến từ sáng tới tối luôn, giỏi thiệt, cái gì hay thiệt á. Tôi tại vì quý vị đó chứ tôi quý vị không có ngồi ở đây chắc là tôi đã bỏ cuộc, tôi nói mệt quá, cái ngày nó dài quá. If it weren't for them sticking around, I probably would have left myself because the day is just too long. Okay, so how has it been so far? Quý vị thấy sao? 2 ngày là nóng dễ sợ. It's been so hot the last 2 days, hasn't it? This is my imagination. Very hot, huh? Like yesterday is hotter than today, isn't it? Right? Today is a little bit better. Yeah. Ngày hôm qua nóng, ngày hôm nay. And anyone feel not hot at all? Có ai không thấy nóng không? Just no reason anymore. Có một người giơ tay nói ngày không nóng. Tại sao vậy? How's that? How come you're not hot at all? What happened? Okay, you just sweat. Then you're better than me. Hỏi nó. Cái này đệ tử tôi đó, đệ tử cưng của tôi đó. It is one of my favorite disciples. Actually, I only have 2, so. Đệ tử tôi đó, nó nói là không nóng, ngày nó không nóng. Tôi hỏi ngày này có chảy mồ hôi, nó không chảy mồ hôi. Tôi nói về là mày giỏi hơn thầy. Because personally, I sweated a lot, but I didn't feel hot at all. Tại vì ngày nay tôi chảy mồ hôi nhiều lắm, nhưng đều không thấy nóng gì hết. Okay. So anyway, you know why you're not hot? Okay. You're not even perspiring. That's very good. You're not hot because you're in samadhi constantly. Khi mà quý vị nhập định đó, là không biết nóng biết lạnh. Cái cô này, cái bà này bà cho tôi bằng chứng, tại vì tôi làm không được. Có ngày may có nó làm được chứ thôi. It's very, see, Janice helped me make a point. That is, when you are in samadhi, you feel no cold, you feel no heat. Okay? And you don't even sweat. I mean, well, she's even better, at a better level than her teacher. She did not even sweat at all. I sweated, but I didn't feel any cold. And any heat. Okay? So, that's because we are different kinds of samadhis. Okay, tại vì cô này với tôi 2 cái định nó khác nhau. Her samadhi, she doesn't care. Okay, like you lost and you didn't feel anything, right? You sort of like suspended. They're empty, didn't you? Okay. It's a deeper level of samadhi, that's why you didn't even sweat. Lower the volume a little bit, it's too resonant. Okay, I'm way too loud. Okay, so that's your samadhi, is that you choose to go to the samadhi where you sort of disappear, like Danny does when he hits a woodfish. That's what you chose to do. It's a way of chickening out, because when you do that, you don't feel any heat. We have the option. Tôi nói này biết á, it's a cultivation note. Okay, because nói cho mình biết cái này là cái điểm về tu hành á. Cái cô này, cái bà này, cái cô này á, có lúc mình nhập định có nhiều cái loại định khác nhau đó. Thành ra cái cô này có chọn cái định, cái định này của cô là rất sâu, thành không biết trời biết trăng gì nữa hết. Mà tôi cái định tôi chọn rồi tôi chọn định nó không sâu như vậy.
thành ra tôi vẫn biết nóng như thường, thành người vẫn nóng, người vẫn chảy mồ hôi, nhưng để cái tâm không chảy mồ hôi, không bị nóng. Okay. So thành nói cho cô biết là cái cô này là cô sợ nóng này, cô trốn, còn tôi không sợ nóng. Okay. So you were afraid of the heat, so you chose to get away from the heat. I wasn't afraid of the heat, so I chose to sweat it out. Uh-huh. You're so weird. Cô nói là cô lái xe mỗi ngày lái xe ở từ xa tới làm việc là ngày lái 2 tiếng đồng hồ, tội vậy đó, ở Lake Elsinore lái xa dễ sợ, ngày nó 2 tiếng đồng hồ. Mà quý vị có biết không, cách đây nó how long has it been now? 2 years now. Cách đây 2 năm nó bắt đầu tới nó tu với tôi ở Long Beach á, cái tới nó học thiền, nó lại thiền nó nghe giảng kinh đó. Thì quý vị có biết đó, là nó lái, quý vị tưởng tượng nếu thì mỗi ngày mà lái xe 2 tiếng đồng hồ một chiều nghe, có nghĩa buổi sáng lái 2 tiếng đồng hồ, buổi chiều lái 2 tiếng đồng hồ về trở về nhà. Lúc trước tôi làm như vậy một lần rồi, tôi làm như vậy khoảng chừng 9 tháng trời, tôi điên, tôi chịu không nổi, người nó chết. Mà cái cô này, cô làm như vậy, cô làm này là năm này qua năm khác rồi. Thành quý vị biết gì xảy ra không? Là cái cô gặp tôi, cô than phiền, cô nói là đùng cái là ngủ thôi, chứ còn nhắm mắt thôi, chứ còn không cách nào mà thức tỉnh nổi hết. Khi nào cũng mệt hết đó. Ok, tội lắm. Thành ra tôi lo mà hết đại 2 năm tôi biết tôi gãi đầu, nhưng sao mà giảng tôi biết là mình nói mà cô mà phải bỏ công việc làm ở xa như vậy thì không bỏ việc sẽ chết. Tại vì có cơ thể mình chịu không nổi, không ai chịu nổi hết. I was telling them that in Vietnamese about your life story, a very short version, where you commute to work every day, 2 hours each direction. And when I saw you 2 years ago, I saw you were drained and you were dying. Basically, you were, there's no way you can make it. Your body is not built for that. It's too much stress on you, and you're not enough rest. That's why you're always tired. You're always falling asleep. Okay. It's a sign that you're in bad shape. Sau khi 1 năm rưỡi rồi, bây giờ nó lái xe phây, nó tỉnh bơ, rồi mới kể nó nói nữa, nó lái xe 2 tiếng đồng hồ, xong rồi nó bị kẹt xe, cái nó bực mình quá, nó quay gương lên đó, nó tắt máy lạnh đi, ok, trong trời nóng, mà nhớ tắt máy lạnh, quay gương lên, ok, rồi bắt đầu nó tụng với chú. What mantra do you recite? What mantra do you recite? Cái nó tụng chú lại đi, cái nó lái về tới nhà, cái lúc nó về tới nhà mình nhớ là quay cửa sổ lên, quay kính lên, không có máy lạnh, trời nóng, mà lúc nó về tới nhà nó nói nó lại ngắt à. Hôm nay dữ vậy sợ, nó công phu cao nhất. By the way, Janice, I have some good news for you. Can I share them with them, or you want me to tell you in private? Okay. You're one of my highest level kung fu in my student group. Can you believe? Last year, I forbid her to go along with us. I said, you can't take it. That's how fast she's been progressing. I've been watching her all this year, and I'm amazed how quickly she progressed. It's excellent. All those signals that you're in control. Okay. Samadhi power gives you control. Cái cô này cô giỏi lắm, là tại cô năm ngoái lúc mà tụi tôi đi San Jose để mà giảng pháp á, thì chủ nhật đi, thì sáng thứ bảy á, 12 giờ tối thứ bảy á, ok, từ khuya đó là bắt đầu lái đi San Jose. Thì cổ này cô xin đi, tại năm ngoái mới tới tu với tôi nói tôi cấm cái này, trình độ mình thấp quá, đi theo sao nổi, tôi đi cả ngày luôn, 20 tiếng đồng hồ tu, 20 tiếng đồng hồ liên tục, không có ngừng, chịu nổi không? Nó không sợ, nó đi,
nó đi đầu tiên một cái, nó về một cái, nó chịu không nổi, nó nghỉ ngày, nó nghỉ lên nghỉ ngày. Năm ngoái nó không có đủ sức, và năm nay nó lên như vậy, nó tu giỏi dễ sợ. It's very impressive, very impressive. You're much better than I am. Pretty soon you should be up here teaching and speaking Dharma. Yeah? Okay. Where were we? I forgot. Anyway, I want to thank all of you for all the support, especially the people who helped out for this Dharma assembly. Trước hết là muốn cảm ơn những cái vị đã giúp đỡ cái pháp hội này. Okay, it took a lot of work. Clearly, so much work that went into this, running this. So I really appreciate your help, and mostly I'm very proud of your hard work because we help. My favorite part of the Dharma assembly is the transference part, where we can help others. Okay. Tôi muốn nói là cảm ơn quý vị đã giúp đỡ vào cái việc tổ chức cái pháp hội tịnh độ này. Tại vì nhiều người làm việc nhiều lắm, vừa quét sân rồi nấu ăn rồi đủ thứ việc hết. Thành ra rất cảm ơn quý vị, nhất là cảm ơn quý vị đã tới tham gia cái pháp hội này. Mình tu với nhau như vậy thì có cơ hội để giúp những người khác mình đã tu cũng được, bằng cách mình hồi hướng, có pháp hồi hướng đó. Cái đó là pháp rất là dễ thương. Thành ra cảm ơn quý vị nhiều nha. Okay. Any questions, comments? Có ai thắc mắc gì không? Có ai muốn hỏi gì không? Nếu không có hỏi gì, tôi sẽ bắt đầu giảng kinh Địa Tạng đó. Nếu you have no question, I will begin my lecture on the Earth Store Sutra. No questions? No comments? Okay. We're on slide 417. Mình ở cái số 417. The sutra we are talking about Maitreya Bodhisattva, đang nói về Di Lặc Bồ Tát. Another name for Maitreya Bodhisattva is Ajita. Tên khác là Ayapda, which means invincible, because he possessed superior wisdom. Vô năng thắng, là không ai có thể thắng ông này nổi. Thắng nổi tại sao? Thắng nổi tại vì cái trí huệ của ngài Di Lặc này là vô song, không ai so sánh được với trí huệ. Vì vậy mà không thắng nổi. Or another meaning of Ajita, another meaning is the kind one. Một cái ý nghĩa khác là từ sĩ, một người có cái tâm từ rất là lớn. He specializes in cultivating the kind heart samadhi, the kind mind samadhi. Ngài này chuyên môn luyện cái pháp môn là cái từ tâm tam muội. Hay nhập cái tam muội tên là từ tâm. Cái từ tâm nghĩa là gì? Tam muội. You know what a kind mind, a kind heart samadhi, what does it mean? Có ai biết không? It's so appropriate to talk about it. We just talk about Janice being in samadhi an entire day, so she felt no heat and cold. Hồi nãy cái cô Janice, cô nói là cả ngày cô không biết nóng. Okay? Không chảy mồ hôi luôn nữa. Có nghĩa là gì? Là nhập cái định đó rồi. Cái định để mà không bị nóng, không bị chảy mồ hôi. Thành ngài Di Lặc cũng vậy. Ngài khi nào ở trong cái định có nghĩa là cái định này là cái tâm ngài khi nào cũng rất là có cái tâm từ rất là lớn. What it means is that Maitreya Bodhisattva is always kind at heart. That's the nature of his samadhi. He would not have a thought of harming. He's constantly thinking of giving us joy. Ngài cái pháp này hay lắm. Là khi mà quý vị trong cái định như ngài Di Lặc như vậy, là tâm quý vị rất có cái từ tâm. Có nghĩa là quý vị khi nào cũng khởi cái niệm là làm cho người ta vui. Anyone has that kind of mindset? Huh? This is why you are in samadhi. Okay?
questions. In Mahayana, there are millions and millions of samadhis. Trong cái đại thừa mình tu là có rất nhiều cái loại định khác nhau. Thành một chuyên một cái định khác nhau. Một cái định nó có một cái dùng của nó. So each samadhi has its own use. That's why the Buddha, when he needs to, he enters different kinds of samadhi that's appropriate for the situation. Chẳng hạn như Phật hay là mấy ngài Phật hay là Bồ Tát như vậy. Trong cái duyên, cái trường hợp gì đó thì Phật Bồ Tát sẽ nhập cái loại định khác nhau để đối phó với cái hoàn cảnh đó. Vì vậy bên Đại thừa, Pháp Đại thừa tu rất nhiều loại định khác nhau. That's why in Mahayana we practice many kinds of samadhis. Alright? The Buddha, 418, the Buddha then told Earth Store Bodhisattva, living beings who have not yet obtained liberation have unfixed natures and consciousnesses. The evil habits will reap karma, while the good habits will reap a corresponding fruit. Their good and evil acts arise in accordance with their states, and they turn in the five paths without a moment's rest. Đức Thế Tôn dạy Địa Tạng Bồ Tát, nhất thiết chúng sanh chưa giải thoát thì tính thức bất định, ác khi kết nghiệp, thiện khi kết quả, làm thiện làm ác theo hoàn cảnh, rồi luân chuyển ngũ đạo bất tạm ngưng. Okay. The text here says, living beings who have not yet obtained liberation. What does it mean? Kinh nói rằng những chúng sanh mà chưa giải thoát có nghĩa là gì? Not yet obtained liberation. What does it mean? Okay, Roberta. You didn't raise your hand? Say something anyway. What's liberation? Giải thoát là gì cái gì? Ai biết? Let go of the wheel. Giải thoát có nghĩa là thoát về cái luân hồi. Okay, that's correct. Liberation from revolving in the wheel, because we cannot help but revolve in the wheel. Tại vì khi hoàn cảnh mình cứ luân chuyển trong luân hồi mình muốn thoát ra không được. Think about it. Okay, you think you're in control, but you're not. We think we're in control, we're not. Quý vị nghĩ lại cho kỹ với coi. Cái mình tưởng mình có tự chủ thì ra mình có tự chủ, tại vì khi nào mình cũng luân chuyển trong cái luân hồi á, mình chạy ra được. Cách nào mà thoát cái luân hồi được hết. Okay. Thành ra mình sống một đời mình nghĩ là mình đeo đuổi cái công ăn việc làm, với tiền bạc, với là cái vật chất để làm gì? Mình có được cái tự chủ gì? Lúc mình lớn tuổi mình có thể về hưu cũng lo chuyện tiền bạc. So for example, people work hard, get a job, and then earn money, and they save money and invest so that when they get older, like Randy, they can retire and they don't have to worry about money. So that's a sort of our independence or liberation for you, right? Người thường nó như vậy, ta nghĩ như vậy là cái giải thoát, mình thoát cái áp lực của cuộc đời. So you obtain liberation from your daily life pressures. Am I correct? You reduce it. You never eliminate it. The only because you always have attachments, they're still stuck in it. Yeah. So you never really, unless you're free from there. I see. You say that again. Because you have mental attachments, and those mental attachments always come back to get you unless you're free from that. I'm not sure I should tell you this tonight, but since you work hard, I will tell you. Ông nói là thiệt ra mình về hưu như vậy, mình có tiền để dành tiền, mình về hưu được, có sức về hưu được, thì mình bớt áp lực của cuộc đời chứ không phải mình thoát ra cái áp lực đó. Okay. Ông nói thiệt ra mình chặt bỏ được nhiều lắm. Vì thiệt ra mình còn chấp trước cũng còn nhiều lắm. Okay. Let me tell you, Randy, it's an illusion. Tôi không biết tôi dám nói ông sự thật đó, cái đó là cái huyền hết.
cái mà ông nghĩ ông thoát được cái gì, ông có tự chủ gì, thiệt ra ông không có tự chủ tí nào nữa. What you think that you have less pressure, okay, it's not less pressure at all. You think you have less attachments, you even have more attachments, by the way. Tại vì khi mà nghĩ rằng cái gì nghĩ là ông này ông sắp về hưu rồi, mà bây giờ tôi phá cái kế hoạch về hưu, so I'm about to spoil your retirement plans. Okay, I'm warning you. Because tại vì ông sắp về hưu rồi, ông này ông bây giờ ông tính về hưu, nó bây giờ ông muốn đi làm rồi, ông đi làm ông thích, bây giờ ông nghĩ làm chuyện khác. Thì cái sự thật á là ông nghĩ rằng là ông thoát được cái áp lực cuộc đời gì, thiệt ra là ông đang kẹt vào cái khác. I will tell you, Randy, you run into one big problem right now. Watch Flavia and Ken. What's their problem? Okay. Be blunt. Okay. Shine your wisdom light on them. What do you think is their problem? They're not here today, so it's safe to talk behind their back. Okay. That's why I show up all the time so you can't slander me. Tôi hỏi, cái tôi hỏi là, bây giờ ông, bây giờ tôi nói thiệt ra, ông vào cái thế kẹt rất lớn mà ông không biết, ông rất sắp đuôi chung đầu vào cái thế kẹt rất nặng. Ông nói kẹt cái gì? Tôi nói, tại tôi có với cặp vợ chồng khác, họ về hưu rồi. Họ đủ tiền về hưu, quý vị biết không? Hey, how old is Lady and Ken? Around a little bit older than you, right? A few years. Cái cặp vợ chồng ấy, they're like close to 60 or late 50s. So. But she's not 60 yet. Yeah, she's like my brother. She's maybe a couple years older than me. I think he's about 62. And how old is she? I think she's 59. Thành cái cặp vợ chồng kia, họ 59, bà vợ 59, ông chồng 62 tuổi về hưu rồi. Giờ họ phải phây à. They look pretty happy, aren't they? I mean, they have no pressure whatsoever. Huh? You know, everybody has pressure, just a different kind of pressure. You know, I mean, I've never seen anybody without pressure. I even seen very wealthy people, and they have a lot of pressure. Yeah, what happens, Randy, you're so astute of you. You're very wise if you look at it that way, because all that Flavia and Ken did, substitute one attachment for another. That's what they did. Okay, sign it off. I don't want her alive. Thank you for warning. Okay, tell Flavia bye-bye. Thì có cái bà mình đang nói xấu sau lưng cái bà cặp vợ chồng mà họ về hưu đó, họ mới lên internet tôi tiền đầu mình nói xấu không được nữa. Okay, we switch the subject now. Mình mất vui nói xấu sau lưng người ta không được, nói chuyện because tại vì tôi nói cho họ biết nói cho họ biết rằng là cái cặp vợ chồng này khi mà họ về hưu á là họ thế một cái chấp trước rất nặng với loại chấp trước rất nặng hơn thôi, chứ họ không thoát thế nào hết. Cái về hưu nó có cái nặng, có cái phiền não về hưu, có những chấp trước về hưu mà họ không hiểu cái chuyện đó. Họ kẹt dễ sợ, họ đang kẹt. Tôi thấy họ kẹt, tôi nói không được, đụng là cái đó không được. So anyway, so eventually when you reach that state, you will find that you have one very heavy attachment you need to face. Okay. Not just one, I think it's more than one. No, this is one thing that you cannot move. Anyway, so you find out. I'm giving you a warning. When you get there, you see what I mean, because that's going to stop you cold in your path. It's very tough to overcome that. Very, very tough for a lot of people. Tại vì về hưu á sẽ gặp cái cảnh giới này. Tôi nói trước, tôi không dám nói. Tại vì nói tại cái người ta cũng bà kia bà nghe không được. Mình nói không thì thành tôi nói báo trước là ông sẽ gặp một cái chướng ngại rất lớn. Cái chấp trước nặng không hề tưởng. Ông thoát cái đó không nổi. Yeah. Big time. They cannot shake it off. That's where they can't see. It's a wall. Cái chấp trước nó nặng lắm.
chấp trước cái nặng là giống như bức tường trước mắt mình thấy được, mình thoát không được, khó dễ sợ. Anyway, it's still better than you know than a lot of people. So. When you're young, you have problems, just different kind of problems. When Yeah, you're older, you have problems. it's just different set of problems. Yeah, they're just different. Yeah. Not Okay. So. better or worse. It's Yeah. just the same. Yeah. No. It's so coming back to the theme of the sutra here, liberation. Okay. Mình trở lại cái kinh, mình nói sâu không được nữa thôi. Thì mình trở lại kinh, mình nói kinh cho nó đẹp. Thì cái giải thoát trong kinh nói là gì? Giải thoát là gì? What are you obtain liberation from, Brandy? All of you. Cái vị đang giải thoát cái gì đó? Let me ask you. Let me put it that way. Cái vị giải thoát cái gì đó? Tại sao phải giải thoát? Yes. Oh, she raised her hand. Oh my goodness. How brave. Huh? You want to obtain liberation from attachments? That's what you mean? Okay, I buy that. That's what you mean, right? That's what it's all about, having attachments and then not having Okay. them. Giải thoát cái chấp trước của mình. Okay. But can you elaborate on that? What kind of attachments are we talking about? Because the other people it's not clear to a lot of people. What attachments? Because he says a retiree has retiree attachment. For us, non-retirees have attachment. You're sick. You're attached to your body because you're suffering. If you want something and you don't have the resources to purchase it or get it, then you're attached to the suffering associated with that. There's always something that mentally, physically, that's going to come about. It's everyday life in this world. Okay. Thì mỗi người có cái nhu cầu khác nhau. Người muốn giải thoát cái này, người giải thoát cái nọ. But you see, this is so critical. This is what you could have glossed over this portion in the sutra, because most people do. Đọc cái kinh này, cái vị sẽ lướt qua cái chỗ giải thoát, tôi chụp lại, cái chặn lại. Tôi này phải cần nói cái chuyện giải thoát, because let's face it, folks. Okay, let me ask you, did your parents, your teachers ever teach you about liberation? Tôi hỏi cái vị cha mẹ cái vị hoặc là cái thầy cái vị có người nào dạy cái giải thoát chưa? Because my point is that when we grew up, our parents taught us about everything else, about life, about matters, about going to school and everything, but it's never about liberation. Isn't that right? Yeah, because they don't know about it themselves. Yeah. Thành quý vị nhớ lại cho coi, khi mình sinh trưởng lên, cha mình dạy mình, cho mình nuôi mình lên lớn lên, thì cha mình dạy cái gì? Cha mình cho mình đồ ăn này, dạy mình cách nấu ăn này, mấy cô mấy bà dạy cách nấu ăn này, thêu vang này ha, đi kiếm tiền, đi học này nọ, thì cái giáo dục này nọ, dạy con dạy cái này, đâu có ai dạy mình cái sự quan trọng của giải thoát đâu, đúng không? No one ever taught us about the importance of liberation. We never felt the need for liberation. But they only taught it from a limited perspective. Like my parents didn't get a college education, so they thought getting college education would be liberation. So it was a limited perspective. Okay. Okay, so you can't say they didn't teach me about that. Well, sort of, but they sort of tiptoe around it. They really don't address the real issue. Okay, because Randy, what I'm getting at is that you obtain liberation from attachment is what? Sufferings, folks. Quý vị nghĩ lại cái kỹ chứ coi. Ông này ông nói là cha mẹ ông đã dạy ông về những cái chuyện về cái chuyện giải thoát. Cái giải thoát tôi nói ông cái dạy đó không phải vấn đề giải thoát. Tại sao như vậy? Tại vì họ khi mình nói giải thoát á, giải thoát cái gì? Phải giải thoát cái chấp trước của mình, đúng không? Chấp trước cái gì? Chấp trước là cái khổ. So did your parents teach you about obtaining liberation from suffering? See? So whatever they taught you is so far away from the liberation the sutra talks about. Thành ra ông hỏi ông là cha mẹ ông có dạy ông cái giải thoát về cái khổ không? Nó đâu có dạy đâu. Thành bởi vì cái giải thoát mà người thông thường cái định nghĩa giải thoát á, okay, bằng cách là mình đi làm việc, mình xây tiền, mình đầu tư vào để mình có cái sự vật chất, an toàn vật chất, okay. Cái đâu có lúc hiện mình giải thoát đâu, okay. Nó giúp mình thoát được cái khổ của mình đâu.
Agree? Disagreement? Agree. Yeah. Kim, comment? When you're small, you don't know that you're suffering. How about now? If you're grandparents providing enough food, everything else, shelter and clothing, so you don't feel like life is suffering. You don't feel like you're suffering? No. No, you do. That's not true. You never cried when you were a kid? Didn't get your toy? When you have what you wanted. Yeah. She gets whatever she wants. Yeah. Well, if the parents doesn't even understand that they have attachment, they cannot teach it because there's something there also. So, until the parents is aware that they are attached, they need to get. But that's a good point. Kim has a good point though. You guys did not take her seriously. She has a good point. She sees no suffering. No, that's not true. She doesn't remember. I remember seeing when I was a kid, all the kids when they first stayed at school kindergarten, they have separation attachment from their parents, and they're crying and screaming. They have different problems. It's just their problems, little kids, different than adults. No, she says right now she has no suffering. Đây, cái Kim nói tiếng Anh thì không phải dịch ra tiếng Việt cái gì nghe. Kim nói là lúc trẻ thì không nói gì, lúc trẻ thì mình biết gì hết. Bây giờ lớn rồi, bây giờ tôi thấy khổ vậy đó. Hoàn toàn thấy khổ vậy. Cái ông đây ông nói là khổ xong khổ được. Lúc trẻ rồi mình đã khóc rồi, thì tôi nhắc lại ông đó là cái bà Kim nói rằng lúc trẻ có thể khổ, thì bây giờ bà không thấy khổ. Đúng không Kim? That's your point, right? She feels there's no suffering at all right now. She's perfectly happy. Questions, comment? And what are you doing here, Kim? Curiosity? Okay. That's a good point. She's the only to learn. She's curious. She wants to learn and expand her mind. Yeah, but physical suffering is not the real suffering. I think the mental suffering is the other side of the point. Sư cô có thể giảng kinh nghe. Khổ là gì? Có 8 loại khổ. Wow, sao cô hỏi gì thì nó gặp với một con từ có the all kinds of sufferings, the many kinds of sufferings. It's just that Kim is not doesn't have to deal with things like losing a loved one. Đâu có mất người yêu đâu thôi. Hoặc là gặp người mình ghét. Mà mình phải chung chàng người ta, chẳng hạn như ngồi bên cạnh cái cô đó khó chịu dễ sợ, mình thích mà phải ngồi bên cạnh, đó là cái khổ. Hoặc cái khổ mình muốn truy cầu muốn mà mình lấy không được, mình không có được, đó là cái khổ. Còn mình thường nó có như vậy. Thành có nhiều cái khổ lắm. Trừ phi mà Kim không còn cái mong cầu gì nữa, ok, thì không còn khổ. Còn nếu còn cái mong cầu vẫn còn khổ. Đó là cái ý Phật nói đó. So I explained to Kim that there are all kinds of sufferings, like not only birth, aging, and that's for example, Kim is aging, so in a few years she will look all wrinkled up, and then that kind of thing. She doesn't have to face it yet, but eventually it's coming, okay? Or things like having to bear with people you really hate, or being separated from the loved ones, okay? All those are kind of suffering, like you away from your children for, let's say, a week. They go on vacation. They have a merry time when you miss them. That's a form of suffering, okay?
not have to be intense like death or sicknesses and anything, something like that. But people suffer at various levels of sufferings, various degrees of intensity. Okay, but until you're free from desires, you still have to suffer. Okay, that's the point of suffering. Okay, so you may choose. We may say that, oh, I can bear with the minor kind of suffering. I don't think I have them as sufferings, but they will have a way of becoming more acute over time. Okay, so anyway, so you still have an pain liberation yet. You still are subject to various degrees of suffering. Thành ra cái đừng nói mình tưởng mình không khổ, cái này Kim nghĩ Kim khổ thì tôi nói cho Kim biết đó là cái khổ mình nó cái khổ của mình nó loại khổ khác nhau, nhiều cái khổ nặng hơn. Chẳng cái thực tế của mình chẳng hạn như là quý vị bên phụ nữ là quý vị biết là càng ngày mình càng lớn tuổi, càng ngày mình cái da mình càng nó nhăn, tóc mình càng nó sẽ bạc. Okay. Cái nó thoát không được. Cái là cái khổ mình ngầm mình thấy ngày nào đó người chồng mình sẽ nhìn nó là chắc là có thể kiếm người trẻ hơn này nọ. Đó là cái khổ mình ngầm người phụ nữ nào phải nhìn cái đó hết. Okay. So thành ra cái khổ nó tùy cái trình độ khổ khác nhau. Okay. Thành mặt khi mình còn cái dục, mình còn cái ham muốn thì mình còn cái khổ nó còn, cái nhân khổ nó vẫn còn đó. So the nature of suffering is desires. Lý do mình khổ là tại mình còn cái dục vọng, mình mới khổ. So far so good. So you obtain liberation from your desires. Okay, is a little bit more precise than attachments, right? Attachment, desire, similar kinds of things. Okay, can you be even more specific? Go back a little bit deeper. Things that your parents, your teacher did not teach you. Mình đi sâu vào vấn đề này hơn tí mà cha mẹ mình với là thầy mình chưa dạy mình chuyện này. Giải quyết cái gì vậy? Giải thoát cái chuyện gì vậy? What liberation are you obtaining from? Can I be blunt with you? Since I'm blunt with you tonight so far, well, it does get worse, by the way. Không biết giải thoát cái gì không? Tôi nói cái gì đừng có giận tôi nha. Kim you won't, will not angry at me, promise. Kim hứa là tôi nói nó hơi trẹt ra, đừng có giận nha, đừng có giận tôi nha. Okay? Muốn nghe không? You're the one who wants to learn, right? So now I'm prepared, I'm safe. Quý không biết là giải thoát cái gì không? Okay. I have $100 bill. No, I don't. Con tờ giấy 100 cho tôi mượn tờ giấy 100. Cái bà ngày hôm qua bà kể tiền thì tờ giấy 100 có giữ tờ giấy 100 không? Cho tôi mượn, lát là ai nói đúng tôi cho 100 đồng. I say I ask her if she could lend me a $100 bill. And because if the one who gives the right answer, I will give you $100 right now. And there's a prize. Tell Flavia that there's $100 prize here. It applies to internet people as well. Okay. I'm serious about this. Okay. Okay. To give you incentives. Sư cô cũng có tiền 100 đồng có thể mua được vài đồ nữa. Okay. Nghe hiểu không? 100 đồng á, giải thưởng 100 đồng, ai muốn không? Okay, anyone? Liberation from what? No, deeper than that. Okay, let me tell you before I lose my money. You obtain liberation from yourself. Quý vị giải thoát bởi chính mình. That's why your parents never taught you. That's why your teachers never taught you. No one teaches that.
Okay, you obtain liberation from yourself. Mình giải thoát, từ giải thoát cho chính mình này. Nó gọi là giải thoát. Questions, comments? It's not relevant, is it? Cái này đối với quý vị không có ý nghĩa, phải không? In other words, what does it mean? Before I answer that, I'll give you the answer in a little while. What does it mean? Liberation from yourself. Cái giải thoát cho từ chính mình nghĩa là gì? You never guess, Vicky. I mean, this is beyond your realm. Yeah, it's a self. Yeah, it's a. No, he and Yana too. You know, like even John was talking, like, he studied a lot of religions, like Mormonism and Catholicism. Who? John, my friend. John. Oh, John, yeah. Mm-hmm. And then, but I was, when you look at Buddhism, you guys really got the nail on the head. It's the only religion really focuses on self-destruction. That's right. Okay. Liberation. Let me go back to the theme of the sutra. Liberation here is liberation from suffering. Giải thoát là giải thoát cái sự đau khổ của mình, mới gọi là giải thoát, đúng không? Thành ra bên Phật giáo mà nói rằng mình đau khổ từ đâu ra? Từ cái ngã mà nó tạo cái đau khổ của mình. So Mahayana says you obtain liberation from sufferings, right? And what is the cause of suffering? The self. Cái ngã là cái tạo ra cái khổ của mình. Were you hot today, Kim? Nóng vậy hả? Ngồi suy nghĩ. She doesn't trust me. I caught her red-handed right away. She's still fighting with me. See, she's trying to find an answer. Whatever she tells me is suffering. She doesn't get it yet. Tôi hỏi Kim, ngày nay có nóng không? Ngồi do dự không dám trả lời. Bất cứ bà trả lời tôi bắt đầu bị khổ đó. Bà thông minh lắm, mà không chịu trả lời giống vậy á. Anyway, thì cái mình giải thoát là cái ngã, mà cái ngã mình là cái tạo cái khổ của mình, đúng không? Tại vì như tôi nói nhiều hàng ngày mình nóng, ok? Mình nóng tay, mình nóng mình khó, mình khổ tại mình thấy mình nóng. Rồi nếu mình không thấy nóng đâu có gì mà khổ đâu. Let's face it, like today, we talked about the heat being real hot. Okay, if it's hot and you sweat, but your body, if you don't feel hot, then it's no suffering. Correct? Thành ra hồi nãy tôi nói, nếu như người mình chảy mồ hôi, nhưng mình không thấy nóng á, mình đâu có thấy khổ đâu. Chính vì mình chảy mồ hôi, sống rồi mình nói ôi nóng quá, khổ quá, chảy mồ hôi, người ôi hám quá, mình thấy khổ, mình mới gọi là khổ. Chứ còn nếu mình chảy mồ hôi, người hám mình đâu thấy khổ, mình đâu có thấy khổ, sao gọi là khổ đâu. Như khi mà nói hồi nãy nói đó, tôi đâu thấy khổ đâu, đúng không? Okay, so besides the point is that when you sweat and the sweating is a natural physical event. You don't need to be attached to it. Okay? As long as you're not attached to it, then you're not suffering. Thành cái ý tôi nói như vậy là nếu như mình chảy mồ hôi, người mình chảy mồ hôi chuyện tự nhiên. Nó nóng, người mình cơ thể nó cần chảy mồ hôi để cho người nó không thôi người mình sẽ bị hư. Thành mới nó chảy mồ hôi. Thì chảy mồ hôi chuyện tự nhiên, thiên nhiên của mình. Mình đâu có gì mà phải phiền não làm gì. Mình tự động, mình quyết định là chảy mồ hôi chuyện mình thích, mình khó chịu. Mình tự tạo khổ với mình, đúng không? I just prove to them right and then that sweating is a natural phenomenon. Okay? The body needs to sweat to cool down. There's no need to get afflicted about it. And yet, we choose to be afflicted about it and say, it's too hot today, it's too hot, I can't take it.
So it's we who are creating the suffering ourselves. QED. See? So, we meaning it's the self that causes the suffering, no one else. Các bạn nghĩ lại đi coi. Chính cái ngã mình người ta tạo cái khổ cho mình, chứ có ai tạo cái khổ. Mình cứ nói là tại vì ổng vũ phu, tại ổng nóng tính, tại ổng hành hạ con cái tôi hoài, ổng nói vậy ổng nghe lời. Mình nói ổng nghe lời chuyện của ổng á, mình đâu có gì mình tội gì mình thiện nào. So I'm saying that you know it's us who are creating the suffering ourselves. You complain your wife doesn't work and she spends too much and she's gaining weight and she doesn't look as young as she used to. I mean, people age. That's a natural kind of evolution. Because we choose to be afflicted. We choose to suffer ourselves. So the suffering is self-inflicted. Cái khổ của mình là mình tự tạo đấy, chứ mình chưa đi trách người khác. So the suffering, we inflict suffering on ourselves and then turn around and blame it on your wife. That's true. Mình là mình tự tạo cái khổ của mình, xong mình quay lưng lại mình đổ lỗi cho bà vợ, cho bà, đúng không? Okay, so unless you free from that self of yours, you will continue to create sufferings for yourself. Thành ra nói cách khác là nếu như trừ khi mà mình thoát được cái ngã của mình á, thì cái ngã mình sẽ tự tạo cái khổ cho mình. Isn't that depressing? Huh? It's where we are. This is where we are. Whether you like it or not, you may not like what you're hearing, but this is where we are. This is why when you speak Dharma, you're not supposed to be popular. Okay? It's not supposed to be pleasant. You should not walk away and say, oh, this is such a great Dharma master. I learned so much. He's a great guy. It makes me feel good about myself. Là tôi nói là đi nghe bởi vậy khi mà mấy người giảng pháp chứ gì á, là mấy người đó cái gì nghe pháp á là cái gì không có được thích thú, không có được thấy sung sướng. Ok? Tại vì nếu như cái vị sung sướng là cái vị không nghe sự thật mà. Cái thực tế nó phủ phàng lắm. Okay? So we all agree, you're on the same page. Okay? It's okay to walk out of here, it's late. Cái gì mà 9 giờ rồi bây giờ đi ra cũng không trễ đâu. Okay? So the truth about our own condition is that we are stuck within ourselves. There's something called a self and ego that is in control, that can make us enjoy the same thing and then turn around and really detest it the next moment, the next day. You'll be in love with the same man, and then the following day you say, oh, this guy is so ugly, look at him. I mean, he's balding, he's fat, and look at the nice guy, like the swimmers on TV, look at the huge, the beautiful bodies. It's the same man that you used to be in love not too long ago. Now you find that man to be too old and too fat and too bald and no longer attractive. True or not? Rồi. Thành ra cái khổ mình là cái ngã mình nó bốc đồng dễ sợ. Ngày hôm nay thì mê ổng dễ sợ. Tháng sau mình thấy ông già, thấy ông xấu, thấy ông mập, thấy ông vô duyên. Mà cái ông đó gì cũng đẹp trai hơn. Ngã mình đó nha. Cũng con người đó không, chồng mình đâu có đổi gì đâu. Đổi gì nhiều đâu. Mà mình bỗng nhiên mình một ngày mình yêu đường, một ngày thì mình ghét. Có đúng không? Quý vị đâu có vấn đề đó phải không?
Bởi vì tôi mới chán rồi tôi mới đi tu, chứ đâu phải nói không mà tôi. So I told him, this is why I left the home life. You know, I'm tired of falling in love and falling out of love so quickly. I'm so bad. Yeah. You ain't seen nothing yet, honey. Okay. So it is, the nature of the self is very unstable. One day it likes, one day it doesn't like. Okay. This is why you cannot align yourself to be happy. This is why the pursuit of happiness has to be based on getting rid of the self. Nói cách khác, mấy tôn giáo khác hoặc là mấy người trí thức khác nói là mình đi đeo đuổi hạnh phúc cái gì, mình đi mua chiếc xe đó, hoặc là đi đét cái cổ đẹp trai đó, hoặc là mình làm như nhiều tiền rồi mua nhà lầu xe hơi đẹp, mặc áo quần như tốt, gọi là hạnh phúc cái gì? Cái đâu phải hạnh phúc đâu. Cái hạnh phúc mình chỉ đạt tới Vicky chừng nào mình chắc được cái ngã mình mới biết hạnh phúc. Còn nếu mình còn ngã đó là cái hạnh phúc mình khi chắc à. Okay? Agree. Disagreement. Flavor is very quiet today. She locked up? Okay, so you agree. You buy that. Okay, so in other words, folks, I just insulted you. Tôi nói cái khác tôi mới chửi cái gì đó. Just in case you don't get it, I just insulted you. That's the nature of suffering. Đó là cái khổ của mình đó. Miễn mày chửi rồi thấy đau khổ không? Đó, cái ngã còn đau khổ. Yes. You know what? The notebook is, when you sit here, takes off half your face when you have it on that thing below there. And this is why I ducked. No, I don't. There's a reason for that. I can duck like this. Okay. Yeah. Yeah, question. So the self is that the sixth consciousness? The seventh. The alaya consciousness. Thành ngã là gì? Phật giáo ngã là cái thức số 7. Cái đó là cái thức đó. Nếu mình tu là mình tu tới trình độ nào đó rồi, dạng A La Hán, tu tới trình độ A La Hán rồi á, thì cái thức cái bảy nó. So when you cultivate to the stage or the fourth stage arhatship, that's when the self discontinues. That's when you obtain liberation. Thành ra khi mình tu á, mà tới trình độ áp tứ của A La Hán á, mình diệt cái ngã mình á, lúc đó mình mới giải thoát được. Yes. Just for an example, Nahat, fourth stage Nahat, how much do they cultivate? To get there, you mean? Yes. A long time. In hours, daily, Lifetimes. lifetime. Hỏi là cái nếu mình muốn giải thoát mà tới cái tứ của A La Hán á, mình mới mất cái gì cái ngã mình á, thì phải tu bao lâu? Hỏi là tu bao nhiêu ngày, bao nhiêu tháng, bao nhiêu năm? Tôi nói bao nhiêu đời. Không có dễ đâu. It's very difficult. It's very difficult to get there. Many lifetimes. Many lifetimes. Rất nhiều đời. Tu mới tới, không có dễ đâu. How do you know? Bạn nói là như vậy tôi không có chuyện có triển vọng chứ. How do you know you haven't cultivated before? Là quý vị, nếu quý vị nghĩ quý vị không có hy vọng nhé, thì tôi hỏi nhưng sao quý vị biết là quý vị đã chưa tu? What did you cultivate before? If you didn't cultivate before, honey, you wouldn't be here. I can guarantee you that. That's encouraging. Tôi nói làm sao biết là kiếp trước đã chưa tu.
Rồi nói cho bà biết là nếu như khi trước bà không có tu á, thì bà sẽ không có ở đây đâu. Okay. You wouldn't have survived this long. How long has it been now? 3 years now? Bà này tu 3 năm rồi. Mà cái việc mà tu với tôi là tôi đuổi đi, tôi có vuốt bà đâu. Vì thế mới gặp mới tối nữa, lần đi gặp mấy bà mặt mới chưa bao giờ gặp hết mà tối tôi chửi cái gì. là không biết hạnh phúc là cái tự tạo khổ, xong đi chửi người ta đó. Tôi chửi thẳng như vậy. Cái gì nghĩ cái gì ngồi nghe tôi giảng pháp 3 năm nổi không? 3 năm ngồi mà giảng 3 năm. So I told them, for example, many of them came here for the first night, listened to my lecture, and what did I do? I insulted them immediately on the first night, first meeting. How many people can survive 3 years or like that? Yes. So anyway, we can kill cái ngã đó cho làm stop cái ngã. I'm getting there. And the question is how do we get rid of the self? Okay, Hinayana. If you follow the Hinayana, for example, the Thai Theravadins, the Sri Lankan. By the way, I have a cousin who's a Vietnamese guy who stays at a Thai temple. Okay, he's pretty good too. He advertisement for their relatives, you know. So no do. So the Hinayana has a dharma that you can practice, and then you become a 4-stage arhat. That's when you obtain the first degree of liberation. Bên tiểu thừa có cái pháp tu để họ đắc được A-la-hán quả, tứ quả. Thì tới cái trình độ đó thì quý vị sẽ được giải thoát. Let me tell you, if you get there, okay, I can tell you that there's no more suffering. Tới đó quý vị sẽ sướng dễ sợ. Không còn khổ. You know that, Amy? There's no more suffering. Okay? No longer any suffering left. Nghe rõ không? Tới tứ quả đó là sẽ không còn khổ nữa. Đáng tu không? Isn't it worth cultivating for? That's the Buddha's message. Đó là Phật dạy chuyện nữa thôi. Phật nói là cái gì muốn làm tôi biết là quý vị thích làm bậy đó, thích vui đó, thích vui chơi đó, cứ vui chơi đi, như là chừng nào mà muốn thoát ngừng chặt hết cái khổ đó thì tu á, có pháp tu để đắc được cái giải thoát đó, không còn khổ. Đây là cái đặc điểm của Phật giáo. This is the essence of the Buddhist teaching, by the way. Only Buddhism, okay, has a methodology to help you eradicate the self, liberate yourself from yourself. Not in Catholicism, not in Taoism, not in Hinduism, not in any other non-Buddhist religions. They don't have the knowledge on how to get there. Phải nói cho rõ ràng, những tôn giáo khác ngoài ra Phật giáo không có phương pháp đó. Phật giáo không có phương pháp đó thôi. So in other words, you stick with Buddhism, you get there. You deviate, you stray from Buddhism, you will get stuck big time. And you won't know. You have no way to get out of it. Yeah, don't have to believe me. I'm just giving you a warning. You don't have to believe me right now. When you switch off and you get derailed, you know what I mean. Quý vị có thể không tin tôi, cái đó không quan trọng. Để tôi cái việc của tôi á là chỉ giảng thôi. Thì nói cho quý vị biết là quý vị sẽ trật đường rầy, sẽ kẹt nặng lắm. Mà quý vị tin là chuyện trong tương lai quý vị sẽ tự thấy đó. How do you know? You will continue to suffer. Làm sao biết được là mình bị kẹt? Mình thấy khổ, thằng ngã nó vẫn chưa hết, ngã nó vẫn nhảy nó đều. Alright. Is that enough for tonight? Tối nay mình giảng đủ chưa? Mình muốn nghe thêm mấy chuyện chỏn tai nữa. Yeah. Nhiều. So the question is,
to get to the fourth stage arhatship is you need to meditate. And I tell her no immediately because I know she doesn't meditate. That's why. Tôi trả lời không, tức là ta biết không thích thiền không? Hỏi thiền làm gì? Là tôi nói không sao, không cần thiền, vẫn biết được kết quả như thế. Đồng ý không? Không đồng ý. The Bhikshuni here is from Hinayana school for training. She disagrees. Này ly như vậy, dám đồng ý không đồng ý với thầy. She dare disagree with her, with me. Wow, how daring today. Nghĩ bậc đại thừa một cái gì tiểu thừa không hiểu. Dễ sợ như vậy. Cái mà quý vị tu bên sư cô hiểu học đó, tu từng bước tăng từ từng giai đoạn từ tăng định từ đại thừa. Đúng, nhưng đều đâu phải cần thiền mới ra định đâu. Sư phụ hiểu lầm cái đó rồi. Cái thiền đâu có nghĩa là phải nó tạo cái định đâu. Nếu như thiền nó tạo định thì tại sao những ông thiền sư kia không có định lực gì hết vậy? Hả? Không có định lực. Thiền chứ đâu phải có gì ra định đâu. So since she dares contradict me, I have to be blunt with her, be brutal with her. I said, okay. I forgot whatever I said in Vietnamese, but basically she said, I have to disagree with you because without samadhi power, you cannot unfold your Buddha wisdom. Okay? Therefore, you need to meditate. I said, you're wrong. You don't need to meditate. What if you meditate, if meditation helps you develop samadhi power, concentration power, then how come the meditation master have no samadhi power whatsoever? Just because you meditate doesn't mean you can develop samadhi power. That's a misconception. You do not need to meditate to have samadhi power. Không cần thiền mới phát được cái định lực. Would you like to hear a proof? Muốn biết cái bằng cứng không, bằng cỡ không? Tại vì trong cái ngã đó, trong cái tứ quả là, because basically, let me step back a little bit. The fourth stage arhatship is a state of wisdom. Cái tứ quả La Hán á, là cái quả của cái huệ. Cái người tứ quả La Hán, cái huệ của ngài rất là lớn. Thành ra sư cô nói là muốn mở được cái huệ đó phải có cái định lực mới mở được cái huệ đó. Đó đúng. So the Bhikshuni is accurate, is correct in saying that the fourth stage arhatship, okay, to get there you need samadhi power, which is correct, because a fourth stage arhat is a person with incredible wisdom. The clarity of mind of fourth stage arhat is beyond your comprehension. Okay? Therefore, to get there, you need to have samadhi power. This is true. However, it doesn't mean you need to meditate to develop samadhi power. So I asked her, would you like to hear a proof that you don't need to meditate to develop samadhi power? Muốn nghe không? Sư cô muốn nghe không? Sư cô nữa muốn nghe không? À, muốn ngồi thôi. You dare sit in my room, no one is spared. You dare listen to my dharma. It takes a lot of courage.
last weekend, tuần trước á, okay, you have to realize that the bhikshuni are very vô hận nha. Nói sư cô Hồng Lượng, cái gì sư cô Hồng Lượng cho vui, cho nói rõ ràng là she has some people coming to the temple, monks and nuns and externalists, like healers coming to the temple. Like I told you last night, there's someone coming here to heal, provide healing. That guy's kung fu is used to be higher than hers. So they used to come, and in our world, we can test. We have many ways to test the kung fu, so we know we have a ranking very quickly. We can know that whether you're higher than me or I'm higher than you. Okay, so that's in our world is a common thing. Okay, trong cái thế giới tụi tôi tu hành tụi tôi á, có cách mà biết đo sức nhau rất là giống cái gì mà biết cách đo nhau ai giàu hơn, ai nhiều tiền hơn, kiểu như vậy. Nhìn áo quần, nhìn xe tao anh biết này ha. Thì bên tôi cũng có cái kiểu như vậy đó. Okay. So I said, for example, you folks, ordinary people, you can compare each other and say how much wealthier you are by looking at the car you drive and how generous you are at restaurants and at boutique shops and so on. So we also have that kind of thing as well in our room. So they come to the temple, they realize that kung fu is not as high as theirs. So they look down on us, especially, oh. So they don't realize that within a few months, her kung fu surpassed them. Họ không biết rằng lộ trong vài tháng kung fu sư cô Hồng Lượng bức họ, tụi họ không thấy được. Did she practice Chan the last 6 months? 6 tháng sư cô có luyện thiền không? Có luyện thiền, có thiền không? Hả? Có thiền không? She meditated for 6 months, and her kung fu increased, and now her level is higher than the guy last night. Không đủ, không cần thiền chất nó cũng thiền như vậy thôi. Phải có thiền có phương pháp, phải có thầy mới thiền được. Còn thiền của mình là không tiến bộ được. Cái vị chưa hiểu cái đó. Và có người thầy thiền mới tiến bộ được, không có thầy thiền không tiến bộ được. They don't realize in a Chan school, the reason the people progress in Chan is because they have a teacher. Without a teacher, they cannot progress. So for example, Vicky, I'm happy you're here because it takes a lot of effort for you to fly from up there to down here to participate on these Dharma assemblies. You know what? Because of that, you reach the next level already. You struggled last year. You made no headway at all last year. But this year, you flew down here a few times now. Okay? Because of the effort, you reach the next level already. That's my proof. You need a teacher. Vicky. Without a teacher, you cannot progress. Okay? So, you don't necessarily have to meditate. Thành ra không phải cần thiền mới tiến bộ đâu nha. Okay? So she said, so show me a way. I want to progress right away. I don't want to meditate. I see people progressing from listening to sutras. Ngồi nghe giảng kinh không nhập định. Ngồi nghe giảng kinh và nhập định. Làm lễ nhập định. Đi nhiễu nhập định. Quý vị tin được không? Ngồi nghe giảng kinh và nhập định. Học trò tôi như vậy, mấy năm này tụi nó tới, có nhiều người chỉ thích ngồi nghe giảng kinh thôi. Thích nghe kinh thôi, không thích ngồi thiền, không thích niệm Phật, không thích gì hết. Tôi thích ngồi nghe giảng kinh, nghe giảng kinh và nhập định. I'm saying that in the past, my students, there's some of them, they started out as just enjoying the sutra lecture. They have no interest in Chan, nor Pure Land or anything. Just the lecture is kind of entertaining, so
listen, a couple hours for free. Why not? Okay. So they come for a couple hours and they enter samadhi during the lecture. So you don't need to meditate. You don't need even to pay for anything to enter samadhi. Không cần phải trả tiền nữa. Never mind. Okay. Yeah. Yeah, okay. What does he want? Yeah? Oh, that's all right. I don't mind. As long, only when I begin to say bad things behind people's back, that's when you warn me. Không nhắc tôi, có người mới in lên internet nghe vào, tôi nói không cần nhắc tôi. Tại tôi chỉ cần khi mình bắt đầu nghe tôi nói nó xấu sau lưng người ta mới nhắc tôi, là chứ còn không nói xấu không cần nhắc. Okay. Được chưa? Nghe giảng kinh thôi. Nghe giảng kinh thôi mình. So, what's the reason for that? Lý do là sao vậy? Another way to enter samadhi là sao vậy? Tại sao mà muốn nhập định vậy? Sao vậy? Cái phước. In other words, how come they can enter samadhi just listening to sutras? What's the reason behind it? Blessings. Trồng cái phước. Trồng cái phước. Cái phước nó chín thành nhập định ngay lập tức. Chứ có nghĩ thiền gì? Thiền là vuông trồng cái chủng tử của mình để cho nó chín, cái loại chủng tử nó chín để mình nhập định. Hiểu không? So I say, for example, in Chan school, why you meditate? You meditate because meditation is a form of cultivating your seeds so that it matures, a particular set of seeds mature so that you can enter samadhi. That's what Chan school is about. Didn't know that, did you? See, so many secrets I don't dare tell you. I need to save something for rainy days when I need money. You see that? So you see that because of Chan is simply speeding up the maturing of those blessings you have before. So if you find another way to speed up the maturing of those good roots you had before, don't need to meditate, do you? So what is the common denominator again? What is it? Quý vị nghe kỳ cho tự nhiên chưa? Thiền chỉ là giúp cái chủng tử thành thục, nó chín để mình nhập định thôi, hiểu chưa? Bởi mình tu thiền hoặc là mình niệm Phật cũng vậy thôi. Thầy nói cái khác, làm sao mình nhập định bây giờ? Hả? Trong phước, find your blessings. It has to come first. You don't do Chan. If you go to Chan school, don't be so arrogant. Don't be so full of yourself. You say, I only do Chan because Chan is the best Dharma. I don't want to sweep the floor. I don't want to work around the kitchen. I don't want to clean the bathroom, that kind of thing. I don't want to do anything. Then I cross my legs. That's how I used to think, by the way. So I'm speaking of personal experience. Là cái gì biết không? Lúc trước tôi trẻ tôi vậy, tôi tưởng là tôi là thiền được, tôi ngồi được lâu dài, nghĩ chắc mình thiền ngon lắm. Thành là mình cũng thích đi rửa phòng tắm, không biết quét vườn, không thích đi làm công quả này nọ, okay, không biết thích trồng phước. Tôi đâu có nhập định được đâu. So I cultivated, I crossed my legs and sat for a long time. Did I enter samadhi? No! Isn't that sad? How misguided people are about cultivation.
So you hear that, and I know this will also afflict a lot of people, because a lot of people think of themselves as shan and meditation specialists, especially monks and nuns and people who've been cultivating like a lot of people for a long, long time, their entire life. They say, I'm a meditation kind of guy, I'm a chan kind of guy, okay? And they do it for 20, 30 years, get nowhere. Don't know how to do it. Okay, so anyway, so the bottom line is you need to have blessings, right? So do not neglect that. Blessing is the key common denominator. You got that? You want to get the fourth stage aha, you need a lot of blessings, folks. Muốn tới nhập tứ quả, cần phước không thể tưởng được. Đừng có tưởng chuyện chơi. Muốn nhập định và cần phước nhiều lắm mà nhập định được, không phải là giỡn đâu. Muốn tiến bộ cái định lực là phải tạo phước. So for you to increase your samadhi power, you need to create a lot of blessings. The reason you're not there yet is because they're not maturing yet. Not enough. Got that? Nghe sắp này không? Không tu gì hết á, ngồi nghe chơi, nghe giảng kinh, nghe làm vậy làm bạn đi làm phước hay không, mình nhập định lúc mình tới, lúc một cái nó chín một cái là nhập định ngay lập tức. Tức tốc nhập định ngay lập tức. Tin được không? Thì tu làm gì đúng không? So, you really believe that? So what's the point in cultivating? Huh? Well, you have nothing else better to do, why not? Like him who wants to find out things. It's not cultivation, it's just intellectual pursuit, you know? Among other things. So, going back to fourth stage arhatship. Trở về lại cái tứ quả là how do you get there, right? So number one, I established for you, because you asked a question, okay? How do you get to fourth stage arhatship? Có người hỏi làm sao tới được tứ quả. Thì đầu tiên hết, tôi trả lời là phải cần rất nhiều phước. Phước mình trồng kiểu đời, kiếp, đời. The kind you need a lot of blessing, you need to keep on planting lifetime after lifetime, kalpas after kalpas. It's that hard, because you need that many blessings. The reason it's so hard because you don't have enough blessings. Nó khó tại mình chưa đủ phước. Mới gọi là khó. Khi mình cứ bị đủ phước rồi ấy, nó xong ngay lập tức. Tin được không? Tu chính như thôi. Yeah. So, is that why you said the third stage arhatans in sutra? Yeah. It's part of the reason, yes. Vậy tôi nói những người tam quả A-la-hán bắt đầu dặn dịch kinh này nó là một phần họ muốn trồng cái phước. Okay, I have a couple of questions here. Hai câu hỏi. Yeah. So she said, I give to the poor and I help others. Is that blessings? Yeah, it's blessings. Not the best kind, but phước đó không phải là phước tốt nhất để thành tứ quả là án đều nó cũng là phước. Làm phước phải khôn, phải biết khôn, làm phước khôn á, thì nó thành tứ quả nó lẹ hơn. So I say, if you smart and judicious about the blessed kind of blessing you plant, you get there quicker. Okay, question. Nếu tôi trả lời không được, tôi chửi, không sao, tôi nổi nóng, không sao, đừng có lo. Nghe trong cái cuốn băng từ May đến Đất Hoa của Hòa thượng Thích Hành Đạt á, thì trong khúc khi ngài tư dân thị giả rót cái ly nước mà cho tư dân rồi ngài Bồ Tát đi lên
tại sao rớt đi trước mới ngộ đạo, tại sao không ngộ đạo trước khi mà đi rớt xuống? Cái này có thể học của ngoài ông là người đi tới phải không? Đừng trở lại nha, đừng tới nữa nha, hỏi khó quá đi. Ta nói đừng có tới nữa, mày ra hỏi tiếp làm gì? So he asked me a question, how come this guy, this is a tough cookie, he says, he got a translation from Hằng Ta, the Vietnamese monk Hằng level. He translated Master Xu Yun's thing and says, the attendant in a shrine hall poured a cup of tea and scalded his hand and dropped his teacup, and then when the cup splashed, broke into pieces, that he immediately became enlightened. So how come not before? Why did it have to be that moment? I said, is this your first time? Yeah. Don't come back again, okay? He said, but why does it have to be that moment? I said, didn't I tell you not to come back? Why do you keep on asking questions? Okay. It's a too tough of a question. Okay. Now, it has nothing to do with fourth stage hardship. Thứ nhất là cái này nó không có liên quan tới tứ quả hết. Tại vì lúc cái cảnh giới lúc Ngài Hy Vân ở đó là Ngài Hy Vân cao hơn tứ quả nhiều, cao hơn nhiều lắm. At that point in time, Master Xu Yun's level is much higher than fourth stage Arhat. Cao hơn nhiều lắm. Tại cái này nó không liên quan tới tứ quả là hạng á. Okay? Tại cái tứ quả là mới cái trình độ giải thoát đầu tiên mà rất là thấp nhất vào trong đại thừa ấy, là tứ quả là hả? Sau mình tu tiếp rồi nghĩa là đời tiếp nữa, mình sẽ bắt đầu lên Bích Chi Phật, xong lên Bích Chi Phật, xong mình lên Tam Hiền, nên là Hiền mới bắt đầu vào cái quả để đại thừa gọi là giác ngộ. Thì cái ngày Hư Vân là cái ngày giác ngộ không phải giác ngộ nhỏ, còn giác ngộ là giác ngộ của bát địa cao dễ sợ lắm. Thành thấy cái trình độ thấy giải thoát ông cao dễ sợ. Thành cái câu hỏi nó tới cái trình độ trường hợp của Ngài Vân quá cao rồi, nó không liên quan tới tứ quả nữa. So I said the fourth stage arhatship is the smallest, the entry level point, you will, the corollas of the liberations. So because after arhatship, fourth stage arhatship, you need to go to Pratyeka Buddha, and you go to three worthies, and you move on until you reach the ground bodhisattvas. And Master Xu Yun at that point in time is enlightenment, the ground level, which is much higher than the fourth stage arhatship. Not only is he much higher, he's also a very high level of ground bodhisattva as well. So it's not relevant to the fourth stage arhatship. Okay. Okay. But it's a nature. I can give you a general answer because he's curious about it. Because you may not see him again ever. Because I just chase him away. Đều tại vì tại lỡ anh đã hỏi rồi thì để tôi trả lời theo cái hiểu nông cạn của tôi, để là tôi mới đuổi làm sao đừng trở lại, thành để trả lời trước khi anh đi ha. Cái thiền môn á, ông Hư Vân, ông tu cái pháp, cái môn tham thoại đầu. Master Xu Yun was practicing the Hoa Tổ Dharma door. Okay, that Hoa Tổ Dharma door is a very special Dharma door. Cái phương pháp Hoa Tổ này, cái tham thoại đầu này rất đặc biệt. Ông Hư Vân, ông tu tham thoại đầu trình độ rất là cao. The Hoa Tổ, the Master Xu Yun, the state where he's at that point in time is pretty high, very, very high. Okay, Hoa Tổ is one of the very difficult Chan Dharma doors. Okay, and it's very difficult because people practice and they don't make it, they drop out. And Master Xu Yun, not only did he accomplish it, he also reached a very, very high level of Hoa Tổ state.
Ngài Hư Vân cái pháp môn tham thọ độ là pháp môn thiền môn rất đặc biệt. Khi tu pháp môn đó thì rất khó tu. Thành phần lớn ta tu pháp môn tham thọ độ bên thiền môn là ta chạy, ta bỏ hết. Thành ra nói cho quý vị biết bên Tàu so for example in Taiwan I ran to some temples people who claim to do the Hỏa Thổ. Lúc tôi qua bên Đài Loan tôi tu tôi gặp có mấy thầy mở cái chùa ra, mấy thầy ra đánh chuông nói là tôi chùa này là tu tham thọ độ. So they made a lot of noise for themselves, claiming they practice Hỏa Thổ because in a Chan school Hỏa Thổ is one of the top Dharma doors. Để cái thiền môn cái tham thọ độ là phương pháp khó nhất, một những phương pháp khó nhất. Thành người nào mà dám nói mình tu tham thọ độ, người đó giỏi lắm, thiền giỏi lắm. Hiểu không? Thành người ta tới người Tàu, họ không biết, người Tàu với những cái gì sao biết là ông thầy này với cô khác nhau chỗ nào đâu, đúng không? Vì sao biết ông thầy này giỏi hơn ông thầy kia? Vì nghe ông thầy ông tu pháp môn tham thọ độ chắc ông này ông giỏi rồi, tới đó mà cúng ông chắc ăn rồi. Bởi vì ông cái chùa ông có, mà trình độ thấp thì dễ sợ. Tại sao thấp? Tại vì ông nói tôi giới thiệu tới cái ông thầy dẫn tôi tới chùa đó chơi á, thì ông nói là ông này là đệ tử Thiên Hóa Vạn Phật ra đó. Cái tôi nói chuyện, tôi nói tôi không phải Phật, tôi là cái đồ rác rưởi, tôi không phải họ hàng gì, còn tôi là quả thôi, tôi không phải là đệ tử thiệt của ông Thiên Hóa, tôi là đồ ra rìa, trình độ thấp dễ sợ lắm. Thành ra nó dám nói mà tôi để Tương Hóa thì quá lố. Tôi chỉ học Tương Hóa thời gian xong tôi bỏ đi, còn tôi không biết gì nhiều hết. Nhưng điều cái tôi nói chuyện với ông thầy này, ông thầy tham thọ độ nhớ, tham thọ độ mà mỗi năm á tháng 11 á đóng cửa 3 tháng, tu tham thọ độ thôi, cả chùa đóng cửa hết. You know, this guy here, because I was introduced him and I was introduced as Master Shen Huai's disciple. I said, no, I'm not his disciple. The real disciple is the Heng, you know, the Heng Shu and Heng Liang, many other people. You know. They're the true disciples. I'm just a Swami and I left early and I don't know much. But I got to talk to this guy. This guy here does Hua Tou. Okay? And he would close the temple like 3 or 4 months in the winter time just to do Hua Tou. That's how dedicated they are. They have that kind of reputation. It's a big temple with lots of money. But his level pretty low. And how do I know? Because I got to talking with him. So I said, Hua Tou, I don't know much about Hua Tou. I know it's very difficult. Then biết là tôi nói chuyện với ông nói là cái việc tu tham thọ độ này pháp môn này khó lắm. Tôi không biết pháp môn này nhiều cũng đều. Tại ông khoe, ông nói là tôi có một cái người thầy một ngày ông tham thọ độ 10 tiếng đồng hồ. The guy said there's a co-cultivator. His temple would participate in the winter retreat, and he would do Hua Tou for 10 hours a day. 10 hours a day. I said, oh, how impressive. Tôi nghe tôi sợ, tôi nể nó. Này hay quá. Xong tôi buộc mình tôi hỏi, như vậy ông đạt được cái cảnh giới đó chưa? Đạt cái nghi chưa? So I said, wow, that's impressive. Have you reached the doubt state? Huh? 10 hours a day, you don't even have a doubt yet? Give me a break. Biết người ta. Nói là tại cái gì tôi cũng biết được. Cái nghe pháp môn này dữ lắm, tham thọ đâu hoặc là đệ tử này đệ tử nọ, là thầy này thầy nọ, tôi lo tới cúng chứ còn tu tầm bậy không. So anyway, cái ông Ngài Vân lúc mà cái cảnh giới khi mà tu tam thọ độ trên độ ẩn á, là cái cảnh giới ông là ở cái rất cao, thành tới cái duyên lúc mà cái cảnh giới mà giữ cái trạng thái cảnh giới cao đó rất là khó. So what happens is when you do Hua Tou, when you reach the level of Master Xi Yun, okay, that kind of state, okay, to sustain that state is very difficult, extremely difficult. Thành giữ cảnh giới định đó rất là khó.
Thành Ngài phải chạy vào cái thiền đường. That's why he had to go to the winter retreat at the temple. To what? To get help. Thành Ngài mới tới cái chùa đó. Cái tiểu sử Ngài Hư Vân là vậy. Ngài tới cái chùa đó để tham gia vào cái khóa tu mùa đông và luyện thiền. Có môi trường đó để làm gì? Để được giúp. To receive help. You know, I'm speaking, I'm going out on a limb now. When you reach a certain level, first of all, it's very difficult to maintain a state. You know you will not make it. Thật khó, trình độ, cái pháp môn nó khó, biết trình độ nó đã tới, giữ trình độ nó được phải tới cái môi trường thuận tiện để được giúp. Okay? And the help, and when you're in the proper environment, okay, that's when your blessings can mature in the form of that cup of tea breaking into pieces, and the sound here is only an expedient to help him break through his attachment at that moment. That's how he became enlightened. Thành ra khi mà tới được cái hoàn cảnh như vậy á, thì mình có được cái hoàn cảnh nó thuận tiện như vậy, thì cái phước cũ của mình á, nó chín lúc đó. Nó chín bằng cách nào? Nó chín là khi mà nó chín bằng cách là khi mà cái tách trà nó rớt, nó bể ra, cái âm thanh bể đó. Ok, nó làm cho Ngài Hư Vân chắc được cái chấp trước Ngài ngay lúc đó, và mới giác ngộ. Thì cái phước nó chín ngay lúc đó. This is my interpretation of enlightenment. Okay, you don't have to buy it. Okay, I'm going on the limb, so I'm giving you a caveat. It's not in any books. But yeah. Tôi nói cho vui với nhau thôi nha, chứ đừng có tin tôi nha, tại tôi cũng không biết gì mà dám nói chuyện này. Vâng, cái điều tại vì hỏi ông họ dùng tôi vào góc mà tôi mới dám nói chuyện này là tại vì nó bậy nó bà đi, để quý vị thấy là cho quý vị hiểu là ngay người tu cao, trình độ cao như vậy, phải cần cái phước chính lúc đó mình mới đạt được nào, đừng có tưởng bợ. Thế nó khó dễ sợ như vậy. So you got that? So the reason I went out on a limb because I was forced to have to give the answer so that I can kick him out of here and he feels happy. Okay. So but the point is that even at a high level cultivator, he needs his blessings to mature at that moment. So do not take your blessings lightly. Đừng có coi thường cái chuyện trồng phước, đừng có nói là tôi là không đi quất vườn, nói là tôi không có chùi sân nhà nha, không chịu cầu tiêu ha, tôi không nấu nướng nha, tôi ngồi tôi thiền thôi, tại vì thì giờ tôi quý báu quá, tôi phải thiền, tôi phải tu thôi á. So do not think that you're so high, such a high level cultivator that you don't have time to sweep the floor, clean the bathroom, and cook in the kitchen, because your time is better spent crossing your legs and meditating. Anyone have that kind of thinking? Huh? Có ai có nghĩ như vậy không? I'm the only one, you see? I speak from experience. So I neglected planting my blessings. Wrong way. Tục trật đường. That's why you guys are, in terms of practicing a Dharma, I practiced Master Shanghai Dharma for a long time, got nowhere. Thì bởi vì tôi rất theo tiến hóa, tôi tin, tôi theo, tôi nghĩ, tôi nghiên cứu pháp tiến hóa, tôi ngồi tôi là xếp bằng lại, tôi xếp bằng hơn mấy thầy, cái mà mấy hoàng tôi đâu ngán đâu, mấy thằng tôi ngồi tôi bứt hết, thằng thật là tôi ngồi còn hơn lâu hơn thằng thật, thằng ngồi ít quá nhầm gì, mình tưởng mình giỏi, mình cũng đọc sách như người ta, mình đâu thua người ta đâu, ngồi xếp bằng, không đi tới đâu, không thể tưởng được, dốt, không biết trồng phước, ngồi xếp bằng mà tu không, dốt không thể tưởng được. Thành tôi tu, lúc tôi tu là pháp tiến hóa, là tôi nói cái mang tiếng là pháp tiến hóa thì mắc cỡ, thế mà tu hoài đâu có đi tới đâu đâu. Càng mấy học trò theo tôi tu là trình độ nó vượt tôi, nên tự mà nó 2 năm mà nó vượt tôi, cách nào tôi rượt nó nổi. Nếu tiếp tục nó đà như vậy là chắc chắn nó sẽ vượt tôi, nó sẽ qua mặt tôi, hoặc nó qua mặt rồi tôi không biết nữa.
So that's my mistake. You know, I thought I could sit longer than any the disciple. I can cultivate. So all I need now is cross my legs, and I unfold my wisdom. Wrong. That's why these new recruits, you guys are progressing a lot quicker than at the pace you're going. You're going to surpass me, unless you have surpassed me already. I didn't know about. Okay. Blessings. Okay? Now, fourth stage hardship, how do you get to be beyond blessing? What else do you do? Ngoài cái I think I'm running out of time here, so it's perfect. Huh? Yeah. So the third stage arhat is translate sutra because your plan is to receive dharma in the future life. Yeah. So that's how they become fourth stage arhat. One of very important tools they have. Yeah. Because you help others unfold the wisdom, so in the future, people will help you unfold your wisdom. But except for the fourth stage their wisdom means that you need to help a lot of people. That's why they translate sutras. Nghe có hiểu không? Ông nói là như vậy vì thầy mới nói là tôi mới nói là mấy người mà dịch kinh trên tàu người ta phải tam quả La Hán, ta phải dịch kinh nhiều lắm. Tại sao vậy? Tại có phải vì người ta muốn trồng cái quả để cái quả của trí huệ mở mang giúp người khác mở mang trí huệ. Thì nói chứ sao? Vì vậy đó là một cái phương tiện rất quan trọng để họ trồng cái phước để sau này mở trí huệ. Tại sao vậy? Tại vì nếu như họ trồng cái phước giúp người khác mở trí huệ thì trong tương lai họ sẽ được người khác giúp họ mở trí huệ để một người A La Hán tứ quả. Có hiểu không? Đều cái éo le ở chỗ là cái trí huệ người tứ quả A La Hán nó cao quá, thành ra họ phải cần giúp rất nhiều người cu lần như mình đó mở trí huệ. Triệu ngàn vạn người như mình đó thì mới bằng một người tứ quả A La Hán. Bởi vì cái dịch kinh nó quan trọng. Okay. Nghe được không? Okay. Now, so those are generalities, but actually, the Hinayana school, that's where she comes from. Thành ra đó nói mấy cái phương pháp đại khái, còn nói về cái bên phía mà về như tiểu thừa mà của sư cô Liên này, đó Liên nghe nhớ tên cô là tiểu thừa đó. Họ chuyên về tu thiền là một phương pháp chính của họ. So in the Hinayana schools, they stress meditation. That's one of the primary tools to become arhats. But that's because they don't know any better. But if you follow the Hinayana way of school meditation, you get there. Thành nếu mà tu theo phương pháp mà gặp người A La Hán bên Nguyên Thủy và dạy cách thiền sẽ đạt tới được. So the way to get there is you find an arhat, the fourth stage arhat in Hinayana. If that person teaches you, you get there. Nghe rõ không? My instruction is very precise. I'm not talking about meditation. Nghe có rõ không? Tôi không nói cái gì phải tu và thiền như tôi nói cái gì phải kiếm ông tứ quả La Hán dạy cái gì thiền thì mới tới nó được. Chứ đừng có nghĩ đi học thiền Nguyên Thủy là không tới đó nha. Tôi nói rất rõ ràng đó. So you see the precision of my instruction. I'm not talking about Hinayana meditation. I'm talking about meditation under a fourth stage arhat of Hinayana. Then you get there. Just have to find one. Yeah. Tốn tiền thôi nha. She's a smart one. Tốn tiền lắm à.
Cô chưa đủ tiền đâu. I said, you don't have enough money for that instruction. Something are not free. So I just insulted her. She's too poor for me. How's that? Nói cách khác, tôi chữa cho cô nghèo, không đủ tiền để tôi dạy. Không ai dạy, tôi đánh xấu với sợ gặp ngài cái chửi không à. Nói xấu người ta thôi, không biết định thôi. Okay, so how do you plant the seeds of fourth stage arhatship? Okay. Và bây giờ mình trồng cái nhân nào bây giờ? Đừng trồng. Cho nó đừng trồng. I said, don't plant those seeds. Not worth it. Không đáng. Còn kẹt. Bỏ đi. I said, she's stuck there. Drop it. Hiểu không? Người thông minh mà chưa hiểu. She's a smart one. I taught her how to hit the wood fish. She got it right away. I saved for 6 months. I cut down the time by 3 months. By one instruction. And she's that smart. So I asked her, you that smart? You get what my instruction is? Don't get it yet. Not that smart. Thông minh thì chưa đủ thông minh. Nếu đủ thông minh là hiểu cái tôi nói cái ý là gì rồi. Thấy cái khác gì thông minh với trí huệ chưa? Chưa đủ thông minh. Thông minh mà nó thông minh tí thôi, chứ còn chưa biết, vẫn chưa hiểu. Gọi là khôn vặt. Trí huệ nó khác cái khôn, khác cái thông minh. I'm saying that there's a big difference between intelligence and wisdom. You may be intelligent, but her intelligence is not that high so that she cannot grasp the meaning of my instruction. There's a huge difference between intelligence and wisdom. Okay? What the world prizes in terms of intelligence and smarts, for us is pretty low. Don't get it. Chasing after wrong things. Đối với Phật Đại thừa mình coi mình quan trọng cái thông minh là sao vậy? Tại vì cái gì thông minh, cái gì đeo đuổi cái mà không quan trọng. Cái gì đeo đuổi quan trọng đó là người cái thông minh cái đeo đuổi toàn tại vì xã hội á nghĩ cái đó quan trọng thôi, chứ đâu có nghĩa là cái đó là thực sự quan trọng. Vì vậy mới gọi là thông minh. So I say you guys are intelligent because you chase after the things that society prizes. Because you're intelligent, because you're smart, right? That's not necessarily wise. I just insulted you again. No problem, I'm not intelligent. It's only those intelligent people the other side of the room. Intelligent people sit on this. Oh yeah, any other questions? Cái cách người A-la-hán dạy, còn nhiều phương pháp đều nhiều quá. Vấn đề là cái quan trọng nhất tôi có thể trả lời cho ngày hôm nay. And there's many more dharmas in Mahayana. I only illustrated the Hinayana path. I gave them the optimal Hinayana path, by the way. They don't get it. Hinayana, they meditate, they cross their legs and meditate. They're making the same mistakes as I made. Maybe that's where I learned it from. I gave them the path Hinayana is find Arhat. Okay, tôi giảng nghĩa rõ ràng lắm á, là tôi nói chứ muốn làm tới được tứ quả, đừng có làm lầm lỗi như trước tôi á, chắc là tại tôi học cái pháp tiểu thừa đó ra là cứ nghĩ mình cứ ngồi thiền rồi mình tu thiền mà ra cái muốn mà theo cái đường mà nguyên thủy á, thì kiếm tứ quả là hắn học kiếm thầy ra.
Okay, so in essence, let me expand on that a little bit. Để tôi nói rõ để quý vị biết là the thing about the self, cái quan trọng là nếu mình muốn giải thoát, okay, or obtain liberation from the self, okay, is that first of all you need to make it a priority. You need to believe that you want to be free from the self. Thành cái quan trọng nhất, cái quan trọng đầu tiên nhất, gì quan trọng nhất là mình phải muốn được cái giải thoát cái đó. Phải muốn chặt cái ngã của mình. Không có nghĩa mình phải chặt ngày hôm nay, hoặc chặt cái kiếp này. Nhưng mình nói, mình muốn trồng cái chủng tử, trồng cái sự mình muốn giải thoát cái ngã của mình. Nếu ngày hôm nay mà quý vị mà có sau cái bị khủng hoảng một tí, nó bị chửi mà hơi nặng một tí ngày hôm nay, mà nếu quý vị hiểu được một tí, là phải phát cái tâm đó là tôi muốn trồng cái nhân là ngày trong tương lai tôi được giải thoát cái ngã của tôi. Nghe như vậy là ngày hôm nay tôi không phí thời giờ của tôi. Chửi quý vị. So I said the most important thing that you should get is that you need, since I insulted you tonight, okay, and that beyond after the initial shock, okay, after hurt, and you should make the resolve that you want to be free from the self. You need to want it. Quý vị phải muốn được cái giải thoát của thằng ngã của mình. Chứ không phải nói nghe. Nói thầy nói mình khổ thì mình bớt ngã, đó là chuyện nên làm. Nó khác, mình muốn được giải thoát. There's a difference between say, yeah, he sounds right, and then it's okay, maybe I should be free. Maybe, okay. No, you say, you want to be free from that self. Okay? And then, to make it worthwhile for you, then I would have not insulted you in vain tonight. If you make that resolve. Okay. Number 2. Cái điều thứ nhì là gì? Okay. I explained to you already, but you still don't get it. Chứ cô vẫn chưa hiểu, mới giảng mà chưa vẫn chưa hiểu. So how do you free from the self? You plant blessings with the triple jewel, with Mahayana. Thứ nhì, trồng cái phước với đại thừa. Tôi không phải là đi giúp người nghèo nha, không giúp người mình nữa nha. Đó là cái phước, nhưng mà không phải phước, không phải là phước để mình giải thoát. Không có nghĩa là cái gì thấy người nghèo có là đuổi nó ra, nó mình chết đi, thôi đi chỗ khác đi, đừng làm phiền tôi bằng làm phước với đại thừa. I'm not talking like that. I'm not saying that if you see a sick and a poor coming and a beggar coming to you at the parking lot at your supermarket, you say, hey, go away, don't bother me. I am busy planting blessing Mahayana. I don't have any money for you. Okay? If you have the kind of mindset, don't bother planting blessings. Okay. Thành mình phải biết trồng phước với đại thừa. Okay? That's number 2. Nghe rõ không? Need to plant blessing Mahayana is number 2. What's number 3? Thứ ba, người thông minh nó trả lời cho mình. Người thông minh tiểu thư. Nó giảm rồi chứ. Thứ ba gì? Kim thầy. Thầy dạy với con chặt cái ngã thôi. Vẫn chưa hiểu. Find a teacher who can help teach you how to free yourself from it. Never mind about meditation. Never mind about hoa tàu. Never mind. It doesn't matter what Dhamma you practice. Never mind about Pure Land. It makes no difference. If someone knows how to do it, learn from that person. Nghe hiểu không? Đâu cần phải đi kiếm thầy thiền sư đâu. Thiền sư nổi tiếng nhất. Mà tới mình kiếm để người ta dạy cho mình á. Kiếm người nổi tiếng nhất tôi cam đoan cái gì là không giải thoát được đâu. Tại họ chưa giải thoát, sao mà giải thoát, dạy cái gì giải thoát được.
Mình kiếm người thầy mà được giải thoát rồi để người ta dạy mình cách chỉ đường mình giải thoát. Ta biết đường thôi, dẫn đường mình đi thôi. Đâu cần phải thiền, đâu phải người đó phải thiền sư, hoặc người đó phải tịnh độ, hoặc người đó phải là mật tông, hoặc người đó phải là gọi là này nọ. Tức gọi là hán này tiểu thừa lại rồi. Chỉ cần người ta biết đường dẫn mình đi thôi, đi theo người ta là mình giải thoát rồi. All you need to do is follow someone who knows the way and you obtain liberation. That's simple. Nghe được không? Vậy mà không ai biết. And no one knows. So the question she has, okay. Sư cô ở đây không sư cô? It's my temple. Big mistake. Yeah, it will be my temple, I mean. No. Tôi hỏi ngược lại sư cô ở đâu? So I asked her, you live here, right? Anyway, let me skip that. She asked the question, how do you know that person has obtained liberation? Sao biết bây giờ? Huh? There's no way for you to know. Không cách nào mình biết được nữa. Nếu mình biết mình làm thầy người ta rồi. Thì tôi hỏi cứ để tôi treo trong không trung mà ông ngoại ráng chịu đâu phải lỗi tôi đâu. So he said, when you explain the fourth stage, time is running out by the way. I need to keep a schedule. I'm on a tight schedule. Bởi vì không bao giờ tôi giảng pháp mà 2 giờ rồi là xong hết. Bao giờ giảng 3 tiếng ngồi đó. Every day, every week we have our lecture. We go like 2.5 hours at least, right? To 3 hours. Không bao giờ mà họ tha tôi hết á. Đã tới 9 giờ người ta giơ tay sau người kia, giơ tay sau người kia, thầy phải dặn thêm, tại vì tình khao con tới nữa. This is my last time, so you better explain it to me because I'm not coming back. So anyway, so she said, you explain you only have to find a 4th stage Ashan, Hinayana guy who 4th stage and ask him to teach you. And I don't know how to find that person. I said, I suspended you in mid-air and you didn't ask. It's your problem, none of my business. Làm sao mình nhận ra được? Mình học trò sao mình nhận ra thầy được? Đúng không? Mình tối mà sao mình thấy sáng được? When you're in the dark, how can you see light? You can't. Cách nào mình biết được hết? So how do you know? Làm sao biết được bây giờ? Okay, I have 1 minute left. Okay? Và bây giờ biết sao biết bây giờ? Excellent. No money, but the $100 bills or something else. Phước. Mình có phước mình sẽ gặp ông thầy. Phước quan trọng là phước. Phải có phước mới gặp được ông thầy. Đúng không? Phải cần cái phước mới gặp được ông thầy. Blessings. Without blessings, you cannot meet with your good noble advisor. You cannot tell. It's your prior blessings that bring you to the person. The person says, okay, you have the roots, I will teach you. Khi mình có phước, cũng có đủ căn rồi, đủ căn cơ rồi. Ông thầy mới nhìn nói, cái người này có phước, người này có căn cơ, dạy nó được. Chứ không có phí thì giờ dạy, mấy tụi ba sĩ đô cố làm gì, phí thì giờ không? Thấy không? Cái người người ta trí huệ ta đúng phí thì giờ. The person wisdom looks at you and says,
You don't make the cut. I'm not going to waste my time with you. Forget it. Go somewhere else. Right? That's a wise person. He wouldn't waste time with me. We wouldn't waste time with you. Right, Randy? Okay, last question here. Yeah. Mình trồng cái nhân để được chặt cái bạn. Mình trồng cái nhân để được chặt cái bạn. So she says that you say that in order to get rid of the self, okay, and the self, then I need to get rid of the self. So I come here and you chase me away, you kick me out, and I keep on coming back. Does it mean I will be free of the self? Is a form of getting rid of the self? I said no. If you planting the seeds to get rid of the self. Okay? That's part of the teaching, by the way. Cái đó là cái thành phần của cái bài học đó. Người thầy phải dạy như vậy đó. Tôi chưa thấy một ông thầy nào, okay, mà không đuổi học trò nên thì họ chỉ vậy. I have yet to find a teacher who doesn't chase students away, if that teacher has wisdom. I have yet to find a teacher like that. Okay? Okay, we stop here today. No more questions. I just wanted to say one thing there. Okay, yeah. Yes, honey. We planted a lot of seeds today. Yeah. You know, I would tell you this, Roberta, okay, what I just told you, okay, about a teacher chasing the students away. Okay, that's a test you must pass to be taught. Tôi mới nói cho biết á, là nói cho nhớ cho bà biết á, là tối hôm nay tôi nói cái bí mật cái biết á, là nếu cái vị kiếm người thầy á, ok, thì mà muốn mà được dạy á, là phải bị đuổi, mà không bỏ cuộc, mới được dạy, Okay? You have to pass the test. It comes so many forms. You ain't seen nothing yet. Nên cái vị đừng có tự tôi nói xong là bây giờ tôi biết cách là ông này dạy, tôi nói không đo cái vị chưa thấy, chưa biết gì hết. Lúc mà tôi đuổi cái vị mới biết là sao. Gặp thầy mà đuổi quý vị mới hiểu, còn cái vị chưa thấy gì đâu. Okay, we stop here. Okay, no more. Okay, are we okay? Okay. Okay, we stop here tonight. Okay. 9 o'clock, folks. I have a live too, okay? Tôi biết 9 giờ tối rồi. Tôi có cuộc đời riêng của tôi đâu phải tôi phải phục vụ quý vị đâu. Okay. Okay. Check the thing here quickly, and few minutes to wrap it up. Okay. Hai tên đầu văn, chính đô quẩn, bao từ we go on the west to form. Thank you.
47 trang 47 mình đọc cho các vị xong rồi mình hồi hướng xong mình đi về. Ý xin quê mình đi lỡ tự chế ở mi tô phổ nguyện ý tinh quang đạo vô sự thứ sơ vô chính trần liên trần如来名为菩提道修成净土佛悉本师若有众生于生我国自心心乐乃至执念若不生者不具正罪以是念佛因缘得入如来大慈海中成佛之力众罪消灭善根增长若灵命中自知知知身无病故心不贪恋力不颠倒如禅定佛即身中修持金台来迎接我于面经身体乐果花开见佛即闻佛声顿改佛慧广度众生满不敌愿十方三世一切佛一切菩萨摩诃萨摩诃般若波罗蜜。Transference. What page is that? Trang 41. Ni niệm công德诸生无边身福皆为相不愿真理诸众生速往无量王佛刹十法藏